said. What do you think? Okay lang. Yeah. Okay. Okay. Cool. Which one? This one? This one? Yeah, Both. both. Both of them? Yes, but just wait for me. Hello, xin chào tất cả mọi người. Hello from Bangkok. What's up, Vietnam? Hi from Bangkok. Xin chào từ Bangkok. This is David from NLP Top Coach Thailand. Great to see you all tonight. Thanks for tuning in. Hope to answer some of your questions and create some more clarity about NLP in business. Let us know what you need to know. Yes, và ngày hôm nay anh David rất là vui mừng có mặt với chúng ta ở trong chương trình livestream này. Và tất cả chúng ta ai có bất cứ câu hỏi nào ạ thì hãy đặt câu hỏi với anh David để anh có thể trả lời được cho chúng ta tất cả những câu hỏi liên quan đến kinh doanh cũng như là sử dụng NLP ở trong kinh doanh ạ. Nào chúng ta cùng nhau bắt đầu ạ. Và cùng với tôi đây là anh Lê Quốc Long, cũng là một NLP trainer. Bây giờ anh Lê Quốc Long sẽ giới thiệu về bản thân mình ạ. Vâng, xin chào tất cả các bạn. Tôi là Lê Quốc Long, hiện đang là NLP trainer, một trong những chuyên gia đào tạo và phát triển bản thân ứng dụng NLP tại Việt Nam. Và ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ có buổi chia sẻ livestream cùng với anh David, hiện đang là giám đốc điều hành của NLP Top Coach tại Thái Lan, và bạn Nguyen cũng là một chuyên gia NLP tại Việt Nam. Và tất cả các anh chị và các bạn có những câu hỏi nào liên quan đến việc NLP cũng như là ứng dụng NLP trong công việc kinh doanh của mình thì các anh chị có thể đặt câu hỏi ở comment xuống phía dưới, thì chúng tôi sẽ đặt câu hỏi được này với anh em David để các bạn có thể học hỏi được nhiều nhất từ anh David ạ. Hello anh, xin chào anh Sang. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu hỏi anh David một vài câu hỏi về NLP. So first of all, David, could you please tell Vietnamese people about basically what is NLP? Oh, fantastic question. So basically, NLP is the study of excellence. It's the difference that makes the difference between regular and outstanding performance. And I know all of you are looking to achieve outstanding results. You want to move from where you are to where you want to be. Now, this is the essence of neuro-linguistic programming. It's basically a tool and technique that's going to help you to, first of all, to reprogram yourself. Okay, because your results start with you first of all. Then as you're able to communicate more effectively with yourself, you're able then to communicate more effectively externally to get the results that are really going to matter in your life. Now this could be results anywhere. It could be in your relationships. Yes. It could be in your home life. It could be in your business. I mean, a lot of people, they come to me and they say, David, I want to improve my sales. Yes. I mean, this is very important. How do I improve my sales using NLP? And really it comes down to two key things that you don't understand. Success in anything, all right, and I mean anything, is first of all, it's mindset, okay? 70% of your success is based on the fact that you're using an outstanding mindset. The other 30% is based on the mechanics or the tools that you're using. So somebody who is not getting the right results in maybe in sales could be using outstanding sales techniques, but just doesn't have the right mindset to utilize those techniques. So if you want a quick explanation of what NLP is, I gave you a long one. But so, the quick explanation of NLP is really, it's a set of tools and techniques designed to help you leverage the best results in life. Now, I mean, if you're interested in that, then you're looking at the right person now to help you understand. Yes, and will take some minutes for me to translate together. Sure. Yeah. Oh, sorry. Và anh David thì vừa mới trả lời câu hỏi của Trang, và anh nói rằng đấy là một câu hỏi rất tuyệt vời. NLP là một cái ngành khoa học nghiên cứu sự xuất chúng để giúp chúng ta có thể đi từ nơi chúng ta đang là và đến nơi chúng ta muốn đến. Và NLP thì có thể giúp chúng ta trong tất cả mọi lĩnh vực, từ tài chính, kinh doanh, sức khỏe, mối quan hệ, tới thậm chí là bán hàng ạ. Và anh có nói rằng là ở ngoài kia thì có rất là nhiều khóa học bán hàng, đúng không? Và nó có thể giúp chúng ta có những cái công cụ và kỹ năng rất là tốt. Nhưng điều quan trọng trong việc bán hàng tốt đó lại là chính là mindset của chúng ta, là cái tư duy của chúng ta bán, để làm sao chúng ta bán hàng tốt. Thì cái điều này không ở đâu khác có thể dạy chúng ta ngoài NLP. Và nếu như các anh chị đang tìm kiếm một công cụ để có thể trở nên xuất chúng, để có thể cải thiện toàn bộ những cái kỹ năng trong cuộc sống của mình, thì các anh chị đã ở đúng nơi rồi. Ở đây với David, anh Long và Trang. Okay, so Long, do you have any question for David regarding to NLP for business? I have a question for David. When you start up, a person start up,
NLP help them anything else? Oh, that's a great question, Long. So, when you're starting up your own business, remember, the only person who can achieve the results that you want is you. Okay? Now, let's say you already have an outstanding mindset and that is pushing you forward. The next part is to have an unstoppable plan. Now, there's two things you can do. You can either do some strategic planning to put together a plan for your business, and that's going to basically allow you to focus on the key areas. And then remember, with business, when you're first starting up, there's only one key area that you must focus on. Sales, okay? Because without sales, you're not going to do the business that you need to do, okay? Yes. Sau anh David thì có nói rằng là cái việc đầu tiên để chúng ta start up thì các anh chị có thể là có một cái kế hoạch chiến lược cho công ty của mình, và chúng ta cần phải tập trung vào một trong những cái khía cạnh quan trọng nhất, và anh có nói rằng là một trong những cái khía cạnh quan trọng nhất của bất cứ một startup nào thì đó chính là bán hàng ạ. Vì nếu như không có bán hàng thì chúng ta sẽ không có bất cứ thứ gì khác. Exactly. Yeah, chính xác. Anh hiểu tiếng Việt à? Get the Vietnamese, right? Okay, so what questions do we have? Yeah, any question that the audience? Vâng, xin chào các anh chị, và hiện chúng tôi đang quay trực tiếp, chính thế mà các anh chị có bất cứ những câu hỏi nào dành cho anh David về NLP cũng như là về business, về startup khởi nghiệp hay bất cứ vấn đề gì mà các anh chị mong muốn đặt câu hỏi thì anh chị có thể đặt câu hỏi, vì chúng tôi rất là khó khăn để có thể mời anh David dành một chút ít thời gian vào buổi tối như này sau một chương trình đào tạo NLP Trainer để chia sẻ và giúp tất cả các anh chị có thể ứng dụng NLP cũng như là thành công hơn trong công việc kinh doanh của mình ạ. Với các anh chị có câu hỏi nào thì các anh chị có thể comment ngay xuống dưới cái livestream này để chúng tôi có thể trả lời những câu hỏi của các anh chị. Yes. Và để chờ đợi các anh chị đặt câu hỏi cho anh David thì Trang rất là muốn đặt một cái câu hỏi riêng cho anh David, bởi vì Trang biết được rằng là anh ấy là một trong những chuyên gia về sale ạ. Vậy thì anh David cũng đã có rất là nhiều kinh nghiệm ứng dụng NLP, chính NLP trong việc bán được nhiều hàng hơn và để gia tăng cái doanh số công ty của mình lên rất là nhiều phần trăm. Vậy thì Trang sẽ đặt câu hỏi cho anh David liên quan đến việc ứng dụng NLP trong sale. So basically, I know that you are a sales expert, right? And and also working for top NLP training in the world. So you can tell Vietnamese people how to apply NLP in sales. Absolutely, absolutely. I think the first thing you must understand is that in order to have a huge impact on sales, you must first switch the idea. You must first have a very core belief in what you're selling. So whatever product you have, you must first believe in it 1,000,000%. Yes. Vậy thì điều đầu tiên anh ấy nói rằng là để chúng ta thành công trong việc bán bất cứ một sản phẩm nào thì việc đầu tiên chúng ta cần phải có niềm tin vào sản phẩm của mình ạ. Phải có một cái niềm tin 100% vào sản phẩm mà mình đang bán. Yes. Because I think you know as well that Brian Tracy said that sales is a transfer of enthusiasm. It's your ability to transfer your beliefs to your clients, to your customers, that is going to help you to achieve outstanding sales results. Yes. Vậy thì như mọi người cũng đã biết rồi thì ông Brian Tracy ông có nói một câu rằng là cái việc bán hàng ấy chính là việc mà chúng ta truyền tải cái sự hào hứng, cái nhiệt huyết của chúng ta, và cái nhiệt huyết đấy thì nó nằm trong cái niềm tin của chúng ta đặt vào cái sản phẩm của mình ạ. And I think as we go deeper into this, you know, I think all sales experts and everyone who is outstanding in sales understands that the quality of your sales is really determined by the quality of the questions that you are asking your clients on a regular basis. Yes, và tất cả những người thành công trong lĩnh vực bán hàng họ đều biết một cái bí mật này, rằng là thành công của tất cả những người bán hàng giỏi nhất, đỉnh cao nhất trên thế giới này nó phụ thuộc vào việc là các anh chị có thể đặt những cái câu hỏi chính xác cho khách hàng của mình. Yes. And these questions only become high quality when you practice active listening, because it's not enough just to go through a list of questions trying to get a response from your client. You have to ask each question and listen as they respond, because as you listen, you're going to uncover even more useful information that's going to help you to help them to buy. Yes,
Vậy thì cái việc đặt câu hỏi nó phụ thuộc rất nhiều ở việc là chúng ta có biết cách lắng nghe tích cực hay không. Bởi vì đặt câu hỏi không thì nó không đủ. Bằng cái việc là chúng ta chỉ đọc một list các câu hỏi thì không bao giờ đủ ạ. Chúng ta cần phải đặt câu hỏi và lắng nghe. Thì bằng việc lắng nghe tích cực, chúng ta sẽ tìm ra được những cái lý do ẩn sâu ở bên trong để giúp khách hàng đưa ra được quyết định mua hàng của chúng ta. Very true. And as you go through the sales process, you realize that it's less about trying to, persuade the client or trying to influence the client. Really, what you're doing is you're giving the client all of the reasons that they need in order to make a decision that's going to help them to achieve the result, the goal, whatever it is that you're sitting in front of them for. Yes, vậy thì anh ấy có nói rằng là cái việc bán hàng ấy nó không chỉ đơn thuần là tạo ảnh hưởng hay là thuyết phục khách hàng, mà nó nhiều hơn là cái việc mà chúng ta đưa ra cho khách hàng đủ những lý do tại sao họ phải mua hàng và tại sao cái sản phẩm này có thể giúp họ đạt được cái kết quả mà họ muốn trong cuộc sống. There's no need for hard closing in today's marketplace because your customers are already better informed than they were 10 years ago. Yes. Và ở cái thời buổi hiện đại này thời buổi bây giờ làm kinh doanh thì chúng ta không cần phải chốt sale một cách mạnh mẽ, bởi vì bây giờ khách hàng họ đã có nhiều thông tin hơn 10 năm trước đây rất là nhiều rồi. Now we're entering an era of the peer-assisted close. Basically, anybody who has sampled your product, used your service, has probably told at least 10 to 20 of their friends. And if you're lucky, they will have left a review online. And if you're even more lucky, it will be a positive review as well. And this is what you want to leverage now, is high quality in what you provide. Because, listen, there are 100 different people, 1,000 different people out there, all competing for the same marketplace. In today's marketplace, you win with one thing, high quality. Yes. Và thời buổi bây giờ thì có rất nhiều người bán những cái sản phẩm giống nhau, và có hàng trăm hàng ngàn người ở ngoài kia họ bán những sản phẩm giống các anh chị. Vậy thì chỉ có một lý do duy nhất thôi, một lý do duy nhất và duy nhất, đó chính là chúng ta cần phải có chất lượng cao. Now, this is where the importance of NLP comes in, because NLP teaches us to communicate more effectively with everyone around us. Yes. Vậy thì đây mới chính là cái thứ mà NLP có thể đem lại, mà cái thứ giá trị mà NLP mang lại, đó chính là NLP dạy chúng ta cách làm thế nào để giao tiếp hiệu quả hơn với người khác. As you are able to communicate the value of your product, your service more effectively to your clients, then they are more likely to decide to buy. Yes, vậy thì các anh chị cần có khả năng truyền tải được thông điệp giá trị của sản phẩm của mình tới khách hàng tốt đến cỡ nào, thì điều đó cũng đồng nghĩa với việc là khách hàng họ sẽ dễ dàng mua sản phẩm của mình hơn. So this is why NLP is very, very important, because it's going to teach you to learn how to communicate not just at a base level with your client, but you're going to be able to communicate with their beliefs, their values. You're going to be able to communicate in exactly the same way as they see the world. Now, as you're able to do that, guess what that does to the sales process? Yes. Vậy thì NLP không chỉ dạy chúng ta cái cách giao tiếp thông thường mà nó dạy chúng ta cái cách giao tiếp trực tiếp với cả niềm tin, hệ thống giá trị, và giao tiếp theo đúng cái cách mà người khách hàng của mình nhìn cái thế giới của họ. Vậy thì các anh chị nghĩ thử mà xem có dễ dàng để chốt sale trong trường hợp này không ạ? It speeds it up. It makes it faster. You get the result quicker. Yes, và nó sẽ làm cho chúng ta có được cái kết quả nhanh chóng ạ. And I think we all want quicker results, right? Yes. Yeah. Và tất cả chúng ta thì đều mong muốn là có kết quả nhanh chóng, đúng không ạ? So the question is basically, when are you going to decide now, or maybe now, to get involved with NLP? Because we know it's the best thing for you. Yes, vậy thì cái quyết định ngay bây giờ đó chính là các anh chị có tham dự NLP bây giờ hay là bây giờ, bởi vì NLP chính là cái quyết định đúng đắn nhất cho tất cả chúng ta. Exactly. Chính xác. So do we have any other questions? Yes. So let me see. Anh có câu hỏi nào từ khách mời không? Anh Lâm sẽ giúp các anh chị kiểm tra xem là có câu hỏi nào từ khách mời không ạ? Vâng, xin chào các anh chị. Nếu mà chúng ta có bất cứ cái câu hỏi nào dành cho David thì các anh chị sẽ comment xuống dưới giúp chúng tôi và ạ. Anh David sẽ chỉ còn khoảng 5 phút nữa với chúng ta thôi. Thì bất cứ ai mà có câu hỏi nào thì Trang sẽ check
Và để xem là chúng ta sẽ có câu hỏi nào với cả anh David không ạ? No. Dạ vâng, và hiện giờ thì chúng ta chưa có cái câu hỏi nào là cho anh David. Vậy thì tôi sẽ đưa ra một cái phần câu hỏi để cho anh David là NLP thì giúp được rất nhiều chúng ta trong công việc kinh doanh của mình. Vậy thì trong NLP có một trong những cái công cụ cực kỳ mạnh mẽ có thể giúp các anh chị có thể gây dựng được chiến lược để các anh chị có thể giúp cho công ty của mình mạnh mẽ hơn. Vậy thì tôi sẽ mong muốn hỏi anh David là cái công cụ nào của NLP có thể giúp chúng ta tạo ra được một cái chiến lược kinh doanh hoàn hảo, và công cụ đó có tên là gì? Yes. Và anh David có thể chia sẻ thêm cho chúng ta về công cụ đó một chút thôi. Yes. Repeat the question, please. What is the question? A question for you when you sell and marketing. Không thể câu hỏi của anh. So he means that what is the technique in NLP, the specific technique in NLP that can help startup to build their strategic plan? Oh, fantastic! Yes. Yes. Okay. You want to start with a key tool, which Yes. is the ultimate success formula. Yes. Okay, because you've got to be clear on your outcome. Yes. But more importantly, because a lot of people know what they want to achieve, Yes. and a lot of people have done goal setting. Yes. They've done it to the nth degree, and they still have not achieved their goal. Yes. With NLP, we want to take it one stage further. Yeah. And what we do with NLP is we say to them, okay, we know your outcome, we know your goal, but what's your purpose? Okay, why do you want to achieve this? Yes. Now, Simon Sinek says this Yes. best when he identifies what's your why. Yeah. Yes, và anh David có nói rằng là một trong người công cụ mạnh mẽ nhất trong NLP cho những startup đó là công thức thành công tuyệt đỉnh ạ. Công thức thành công tuyệt đỉnh thì thứ nhất nó giúp chúng ta thiết lập được mục tiêu. Và anh ấy có nói là ở ngoài kia cũng có rất là nhiều người thiết lập được mục tiêu, nhưng không phải ai cũng đạt được mục tiêu của mình. Vậy thì điều thứ hai mà chúng ta cần phải xác định đó chính là cái lý do, cái why, tại sao chúng ta cần phải đạt được mục tiêu đó. Và khi mà chúng ta có được cái why thật là lớn rồi thì cái cách làm sẽ đơn giản hơn rất là nhiều ạ. Yes. Because knowing your why is what's going to motivate you when times get difficult. Yes, bởi vì khi mà biết được lý do tại sao bạn làm nó thì nó sẽ tạo động lực cho chúng ta ở trong những cái thời khắc khó khăn nhất của việc kinh doanh. So as business owners, what we understand is that things don't always go as we want them to go. Yes, và là những người chủ doanh nghiệp của chúng ta đều biết rằng là mọi thứ nó sẽ không bao giờ diễn ra như là chúng ta muốn. Now, there are some days when we go out and we achieve everything we set out to achieve. We're really successful. Yes, và có những ngày thì chúng ta bước ra ngoài kia, chúng ta có thể đạt được mọi thứ mà chúng ta muốn và chúng ta thực sự đã rất thành công. And there are other days when nothing goes right. Và có những ngày khác thì chẳng có cái thứ gì theo như ý muốn của chúng ta cả. And sometimes those days go on for a week or 2 weeks or a month. Và một vài thời gian thì tất cả những cái thứ không mong muốn nó xảy ra trong vòng 1 tuần, 1 tháng và thậm chí là cả năm. So as a business owner, as an entrepreneur, as a business leader, you have constantly got to motivate yourself to keep moving forward. Yes, và là những người chủ doanh nghiệp, là những người lãnh đạo công việc kinh doanh thì các anh chị cần phải luôn luôn giữ cho bản thân mình được truyền động lực và tiến về phía trước. So the best entrepreneurs, my mentors, the people I look up to, they have an outcome and they have a purpose, a why that is bigger than them. Và những cái người thành công trong kinh doanh mà tôi ngưỡng mộ họ, hay là những cái người mentor của tôi, thì đều là những người có mục tiêu và họ rất rõ ràng cái mục đích của họ. Họ có một cái mục đích, một cái lý do rất lớn để họ làm cái điều mà họ làm. So a lot of people say that if your goal isn't scaring you, it's not big enough. If your why, is not overwhelming you, again, that means it's not big enough. Yes, và David có nói một câu rằng có rất nhiều những người thành công nói rằng nếu như mục tiêu của bạn nó không lớn tới mức làm bạn kinh sợ thì đó chưa phải là một mục tiêu. Và nếu như cái lý do mà bạn làm nó chưa đủ lớn thì đó cũng chưa phải là lý do. So as you know, you move through this planning process, your belief will sometimes be tested as well.
and you've got to maintain in a peak state, okay? Because we know that your state is determining your behavior, and your behavior determines your results. Yes, và ở trong cái công việc kinh doanh ngoài kia thì thỉnh thoảng nó cũng sẽ thách thức chúng ta và nó ảnh hưởng trực tiếp lên cái trạng thái cơ thể. Vậy thì chúng ta cần phải có khả năng luôn luôn có trạng thái cơ thể ở mức đỉnh cao, bởi vì trạng thái cơ thể sẽ quyết định hành vi và hành vi sẽ quyết định kết quả của chúng ta. So that internal representation, that picture in your mind of the reason why you are getting out of bed at 5 o'clock every morning, okay, the reason why you're going to the office, the reason why you're putting in 18-hour, 19-hour days to achieve your goal, that internal representation is going to be big, it's going to be powerful, okay, it's going to be colorful, it's going to be bright and vivid. Yes, và cái hệ thống phiên dịch bên trong của chúng ta hay nói một cách đơn giản đó là cái bức tranh về cái lý do tại sao mỗi một ngày chúng ta phải bước ra khỏi giường của mình, phải đi ra ngoài kia để làm việc nó phải thật là rõ ràng, thật là có nhiều màu sắc, thật là rực rỡ và sáng tỏ và làm cho nó thật sự là sống động ở bên trong tâm trí của chúng ta mỗi ngày. So that's it. So whatever it is that gets you out of bed, okay, I want you now to basically start making a picture of that. Start making a picture, making it big and bright, okay? Make it into a movie if you want to. Yes, và ngay bây giờ thì tôi muốn các anh chị đang xem livestream này hãy biến cái lý do tại sao mình làm việc thành một bức tranh thật là rõ ràng ở bên trong tâm trí của mình. Hãy biến nó thành một bộ phim nếu các anh chị có thể và hãy thêm thật nhiều chi tiết sống động ở đó. Okay, so as you're doing that now, okay, allow the feelings to get bigger and bigger and bigger. And you may find that you find yourself becoming even more motivated to take action. Yes, và ngay khi mà các anh chị đang tưởng tượng hình dung điều đó thì hãy làm cho cảm giác ở bên trong mình thậm chí lớn hơn và lớn hơn nữa, thì chúng ta sẽ thấy được rằng động lực ở bên trong mình đang lớn lên rất là nhiều. Okay, and I want you to hold on to this feeling, okay? And I want you to, every morning as you're getting out of bed, I want you to remind yourself of this same picture, okay? And I want it to help you to drive you forward on a consistent basis. Yes, và tôi ngay bây giờ muốn các anh chị là giữ cái bức tranh ấy lại và hãy tưởng tượng nó mỗi một sáng thức dậy để nó giúp chúng ta tiến về phía trước một cách nhất quán, để chúng ta luôn luôn có động lực để đạt được cái điều mà chúng ta muốn. And at any time when you feel overwhelmed or you feel like, you know what, this is it, I'm done, okay? I want you to take a moment, step back, take a deep breath, and I want you to remember this picture in your mind. Yes. Và bất cứ khi nào mà chúng ta cảm thấy là thách thức quá lớn, chúng ta nghĩ rằng là chúng ta có thể bỏ cuộc, thì hãy ngay lập tức lùi lại một bước, lấy một cái hơi thật sâu ạ, và chúng ta hãy mang cái bức tranh về cái lý do, cái mục đích của mình trở lại và làm cho nó sáng tỏ và để tiếp thêm động lực cho chúng ta. Now I know you already know that planning and knowing your reason why is not enough. We all know that in order to get the best results, you must take action. Yes, và chúng ta đều biết được rằng là có hàng triệu cái lý do vì sao thì cũng chưa đủ ạ. Điều quan trọng chúng ta cần làm đó chính là hành động ạ. And it's not about taking a little bit of action. Thì nó không phải là cái việc chúng ta chỉ làm những cái hành động nhỏ nhỏ như này thôi. It's about taking massive action. Mà nó về việc là chúng ta cần phải làm rất là nhiều, hành động rất là nhiều ạ. It's about making a decision as well. Và nó cũng là về việc là chúng ta cần phải đưa ra quyết định. Are you willing to do whatever it takes to achieve that result? Tất cả các bạn có sẵn sàng làm tất cả mọi thứ cần phải làm để đạt được cái kết quả mà mình mong muốn không? Because if you're not willing to do whatever it takes to achieve your results, bởi vì nếu như chúng ta không sẵn sàng để làm tất cả mọi thứ để đạt được cái mục tiêu của mình ấy, then you're probably in the wrong business. Thì chúng ta đang ở trong cái việc kinh doanh sai lầm rồi. So what I'm going to say to you is this: is basically, if you know what you want, if you know why you want it, and you have that belief that you're going to do whatever it takes to make it happen, now's the time to take action, and now's the time to basically know exactly what you're going to do. Okay, have your priority, have your order, have your action plan, and take action on it. If you need support, find a coach. Okay, yes. Find someone who can help Yes. you to take action and keep you accountable on a daily basis. Yes, vậy thì nếu ngay bây giờ chúng ta đã biết được rõ mục tiêu của mình, cái lý do tại sao mình làm việc đó, thì hãy ngay lập tức đưa ra cái chiến lược hành động cho mình đi. Hãy đưa ra danh sách những cái hành động
cụ thể, đi vào chi tiết. Và điều các anh chị cần phải làm đó chính là tìm cho mình một người coach ạ, là những người có thể giúp chúng ta chịu trách nhiệm mỗi một ngày trong cuộc sống của chúng ta để đạt được mục tiêu. Now, this is why a lot of people recruit me as their sales coach, because they need someone to keep them accountable as they're going through and starting their business. Yes, và đó là cái lý do tại sao rất nhiều người thuê tôi, thuê anh David để làm một người coach về sale, bởi vì họ rất là muốn có một người để giúp họ có thể chịu trách nhiệm trong việc đạt mục tiêu của mình hàng ngày. And I'm not saying hire me as your coach. I'm saying find someone who has achieved the results that you want to achieve and go out and ask them for help. Yes, và điều đó không có nghĩa là tôi nói rằng là hãy thuê tôi là người coach của các anh chị, mà điều đó có nghĩa rằng là chúng ta hãy đi tìm một cái người coach, những người đã đạt được cái mục tiêu mà chúng ta muốn đạt được ấy, để họ có thể giúp đỡ chúng ta. I mean, the key to this is having fun with the experience. The more fun you have as you're putting together your business, as you're achieving outstanding results, the more you're going to want to do it. Yes, và thêm một chút nữa là các anh chị cần phải có thêm cái niềm vui, cái sự hạnh phúc trong công việc của mình. Bởi vì chúng ta càng vui, càng hạnh phúc trong việc làm việc thì chúng ta sẽ càng có được nhiều kết quả tốt hơn. Okay. So listen, Yes. all entrepreneurs, all the top business people, all of the top CEOs from the Fortune 500 companies Yes. have all been outstanding in sales. Và hãy nhớ rằng tất cả những người thành công nhất, những người giàu có nhất trên thế giới, top 500 những người có của cải nhiều nhất trên thế giới này thì họ đều là những người bán hàng bậc thầy ạ. All of them have the ability either to sell a product or to sell their ideas. Và họ đều có cái khả năng là bán sản phẩm và bán ý tưởng của mình ạ. Sales is sales. Bán hàng và bán hàng. Exactly. Chính xác. Because as you realize, you're in a business now where you've got to convince people to buy your product. You've got to convince people to work for you as well. And at the end of the day, you've got to convince people to pay their bills on time so you can pay your workforce on time as well. You've got a lot of responsibility. If you are not well versed in sales, I suggest you take massive action now, okay, and start learning more about it. Yes, và các anh chị biết đấy, nếu như các anh chị đang ở trong công việc kinh doanh ngay bây giờ thì các anh chị sẽ nhận thấy rằng là mình phải làm công việc sale mỗi ngày, mình phải bán sản phẩm của mình phải thuyết phục người khác làm cho mình cần phải thuyết phục những người khác trả tiền đúng hạn để mình có tiền trả cho chính bản thân mình. Vậy thì nếu như các anh chị đang làm kinh doanh, tôi có một lời đề nghị cho tất cả chúng ta, đó chính là ngay lập tức hãy tìm cho mình một người có thể hướng dẫn cho các anh chị trong bán hàng và để trở thành một người bán hàng xuất sắc ạ. Now, some of you are probably watching this and you're thinking, David, I'm already outstanding at sales. Và có một vài người đang xem cái clip này thì nghĩ rằng ôi David ơi, tôi đã là một cái người bán hàng xuất sắc rồi. How do I take my sales to the next level? Vậy thì hãy đặt câu hỏi này, làm thế nào để tôi có thể mang cái khả năng sale của mình lên một cái tầm cao mới ạ? Now, that's a great question. Và đây là một cái câu hỏi vô cùng tuyệt vời. Because what this is meaning is that now you need to move from a salesperson to become the sales leader. Và quan trọng là bây giờ các anh chị cần phải bước lên từ cái việc là mình đang là một người bán hàng trở thành một người lãnh đạo bán hàng. So what you must do is you must learn how to train other people to Vậy be thì- exactly like you. Yes, vậy thì cái cách anh chị phải làm đó chính là các anh chị phải học cái cách để đào tạo người khác để trở thành chính xác cái thứ mà anh chị đang làm. So as you're able to create salespeople who are able to achieve the same results that you can achieve, your business grows exponentially. Vậy thì nếu như các anh chị có khả năng tạo ra những người bán hàng có thể tạo ra chính xác những cái kết quả mà chúng ta đang tạo ra thì cái công việc kinh doanh, cái công việc bán hàng của mình nó sẽ nở rộ một cách kinh khủng luôn. So a key element of this is NLP as well. Vậy thì cái yếu tố quan trọng ở trong này cũng chính là NLP ạ. So within NLP, we have a technique called modeling. Và ở trong NLP thì chúng ta có một công cụ đó chính là công cụ mô hình hóa, mô phỏng. So within modeling, what we do is we learn how experts are able to achieve outstanding results. Vậy thì chúng ta sẽ học cái cách là những chuyên gia làm thế nào để họ có thể đạt được những cái kết quả vượt bậc. We break down their beliefs, their values, their attitudes, and their meta programs. Chúng ta đi tìm hiểu về những cái giá trị, niềm tin, rồi cái mô hình meta ở bên trong họ.
And as we have all of this information, we understand their behaviors, their habits, and what they do on a daily basis to achieve these outstanding results. Và khi mà chúng ta biết hết được những thông tin về hành vi của họ, về cái thói quen họ làm và tất cả những cái thứ họ làm hàng ngày để tạo ra được cái kết quả tuyệt vời của họ. And as we understand all of these component parts, we're able to install them in ourselves. Và khi mà chúng ta hiểu được tất cả những cái yếu tố nhỏ như vậy rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu cài đặt chúng vào bên trong của chúng ta. And the people around us. Và những cái người xung quanh chúng ta ở trong đội nhóm của mình. So, as we're able to do this, as we're able to extract, what is it that makes you you? What is it that helps you to achieve these outstanding results? What is it in your mindset that is different from somebody else? Vậy thì điều quan trọng đó chính là cái thứ gì ở bên trong đầu của bạn, là cái tư duy của bạn khiến cho bạn thành công hơn người khác ạ. And then you're able to install them in other people. Và cũng giúp bạn có cái khả năng để cài đặt cái thứ đó vào người khác. Your results in your sales rocket again. Thì những cái kết quả ở trong bán hàng của anh chị sẽ bay lên như tên lửa một lần nữa. Now, of course, as you become a sales leader, your mindset has to shift as well. Thì khi mà chúng ta trở thành những nhà lãnh đạo về đội nhóm bán hàng thì tư duy của chúng ta cũng phải thay đổi theo ạ. As a sales professional, go, please. Là một cái chuyên gia, là một nhà chuyên gia về bán hàng ạ. So as a sales professional, I know from experience that when you're in sales, it's all about me. Thì ở trong bán hàng ấy ạ, thì như các anh chị cũng biết rồi, nó sẽ không hoàn toàn là it's all about me. Tất cả đó là bởi là nó phụ thuộc vào tôi ạ. Now, as you become a sales leader, you must learn it's all about we. Và khi mà chúng ta học cái cách để trở thành một lãnh đạo của một đội nhóm bán hàng thì các bạn sẽ học được cách là tất cả là bởi vì tất cả mọi người ạ. Tức là chúng ta cần phải hướng cái suy nghĩ của mình từ phía về bản thân chúng ta, hướng ra và vì mọi người. Because your results are based on the results that your team achieves. Vậy thì kết quả mà các anh chị có được nó phụ thuộc vào kết quả mà các thành viên trong đội nhóm của chúng ta đạt được. If your team is not achieving the highest level of results, then you are responsible. Vậy thì nếu như đội nhóm của chúng ta đang không đạt được cái kết quả cao nhất mà chúng ta muốn thì các anh chị chính là người phải chịu trách nhiệm cho điều đó. So what does that mean? Điều đó nghĩa là gì ạ? That means you need to take action. Điều đó có nghĩa là chúng ta, các anh chị đang xem livestream này cần phải đưa ra hành động ạ. How are you training your team? Các anh chị đang đào tạo đội nhóm của mình như thế nào? What sales tools have you provided for them? Và cái công cụ bán hàng nào các anh chị đang đưa cho họ? Are you providing high quality leads for them to follow up with? Và các anh chị đã đưa được cái lead bán hàng, cái danh sách khách hàng có chất lượng cao cho họ để họ bán hàng chưa? Now, if you've done all of these things and your sales team is still not getting good results, và nếu như các anh chị làm tất cả những điều đó rồi mà cái đội nhóm bán hàng của mình vẫn chưa có được kết quả mà các anh chị mong muốn, then maybe you need to look at how you recruit your sales team. Thì chúng ta hãy nhìn lại cái cách là chúng ta đã tuyển cái đội nhóm bán hàng của mình như thế nào. Because it's not about the people that you hire. Bởi vì nó không phải phụ thuộc vào những cái người mà bạn thuê ạ. It's about the people who you fail to fire. Và nó phụ thuộc vào những cái người mà bạn thất bại trong việc sa thải họ. So you got to have a very clear expectation on the results that you as the leader expect. Thì bạn cần phải có một cái kỳ vọng vô cùng là rõ ràng về cái kết quả mà bạn muốn có được từ nhân viên, từ những người thành viên trong đội nhóm của mình. You got to have a very strong set of beliefs and values. Và chúng ta sẽ cần có một cái hệ thống giá trị và niềm tin vô cùng là mạnh mẽ. And you've got to care about the results that people get as well. Và chúng ta cũng cần quan tâm về cái kết quả mà thành viên trong đội nhóm của chúng ta có được. So this transition only happens as quickly as you are willing to assume the leadership position. Và cái kết quả thì nó sẽ có được nhanh chóng, nhanh như thể là chúng ta sẵn sàng để có thể bước vào cái vị trí của người lãnh đạo. And in doing so, achieve the higher level results that you know you can achieve. Và bằng cách làm như vậy thì chúng ta sẽ có được kết quả tốt hơn mà các anh chị biết rằng là các anh chị có thể đạt được. So I want you to ask yourself a question now. Vậy thì tôi muốn hỏi các anh chị một vài câu hỏi ngay bây giờ. What do I need to do?
cái điều mà tôi cần phải làm là gì? Okay. Do I need to recruit new salespeople? Tôi có cần phải tuyển những người bán hàng mới không? Do I need to review my sales process? Tôi có cần phải xem lại cái quy trình bán hàng của mình không? Okay. Do I need to look at my sales team's ability? Tôi có cần phải nhìn lại khả năng bán hàng của đội nhóm của mình không? Okay. Or should I look at how I can implement a new sales campaign to develop high-level leads? Tôi có cần phải lập trình một cái chương trình sale, chương trình bán hàng mới để tôi có thể tìm được những cái lượng khách hàng tiềm năng không? So these are 5 things that you Và can do 5 cái câu hỏi mà các anh chị có thể làm, có thể trả lời. straight away to have an impact on your team performance. Ngay bây giờ chúng ta có thể làm để tạo ra được cái sự thay đổi trong đội nhóm bán hàng của mình. And in doing so, achieve better results. Và bằng việc làm như vậy thì chúng ta sẽ có kết quả tốt hơn ạ. Good. Yes, thank you so much, David. My pleasure. Yeah. So, Long, do you have any questions for David? Last question. Last Sure. question, Last yes. question. Yes. What is your secret? What is your secret Yes. your success? Wow. Secret for success. Can be in Okay. one sentence? Okay, Yes. one sentence. Yeah. Okay. But, The secret to my success is I never give up. cái bí mật cho thành công của tôi ạ, đó chính là tôi không bao giờ từ bỏ. Yes. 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 Simple. Simple, And quick very answer. powerful. Yes. So thank you so much, David, to My join pleasure. us. Yeah, you're welcome in our live stream today. And Vietnamese people really looking for you to come back on our live stream sometimes. I look And, forward to it. Yeah, and if they have any question relating to NLP or anything else relating to sales and business, Yeah. people can ask you and Long and me as well, right? Absolutely. Yes, If you have sir. any questions, if there's anything you want to know, I'm looking forward to seeing you all very soon anyway. But ask a question and we'll come back online and we'll answer everything that you need to know about NLP, about sales, about business development, anything you want to know. Let us know and we look forward to hearing from you soon. Yes, và anh ấy nói rằng là bất cứ câu hỏi nào các anh chị có thì hãy đặt câu hỏi cho David và anh ấy sẽ quay trở lại vào chương trình livestream tiếp theo để giúp chúng ta trả lời bất cứ câu hỏi nào mà chúng ta có ạ. Vâng, So xin see you. cảm ơn các anh chị đã theo dõi livestream này và cảm ơn David, cảm ơn vì anh đã dành chút thời gian rất là quý báu dành cho gia đình của mình ở đây để livestream với chúng tôi. Và tất cả các anh chị có câu hỏi nào thì các anh chị cứ comment xuống dưới ạ, chúng tôi sẽ chuyển cho David để chúng ta trả lời. Cảm ơn các anh chị đã theo dõi livestream này. Tôi là Lê Quốc Long, NLP trainer. Tôi là Nguyễn Minh Trang, NLP trainer và đây là David. David, NLP trainer, sales enthusiast. Yes. Vâng, xin cảm ơn các anh NLP chị ạ. trainer và chuyên gia về sale ạ. Xin chào các anh chị. Và hẹn gặp lại các anh chị trong Bye, livestream bye. sau. Bye bye. Take care, Vietnam. See you soon. Yeah, see you soon.